Gì mà ông chịu trách nhiệm chứ, có gì tôi chịu hết, được chưa? Có phải không ai thèm em, anh cũng chịu cưới em. Rồi không ai thèm tôi cưới luôn, chịu chưa? Nói thiệt rồi đấy nha. Ví dụ như không ai cưới thì tôi mới cưới, nghe nó trước à. Vậy anh yên tâm đi, không có ai cưới em đâu. Thủy, con đã lớn khôn rồi, sau này con phải nên thân một chút nghe chưa? Ngoại, ngoại không thể nào lúc nào cũng chiếu cố con nữa. Ngoại nói gì? Ngoại không chiếu cố con gì kìa? Ngoại à, ngoại yên tâm đi, con sẽ trông chừng ảnh mà. Nè ngoại cho con nè 100 năm hạnh phúc nghe. Con cảm ơn ngoại. 2000 đồng lận à. Phải rồi, rót ly trà cho ba chồng uống đi. Đời người đám cưới con là đúng rồi, con lần rồi. Không mời ba dùng trà. Thủy, trước đây ba làm sai một chuyện, làm cho má con phải bỏ theo thằng Tây. Tên là Biêu đó con nhớ không? Nên nửa đời còn lại của ba cô đơn. Nhưng mà ba cũng vui lắm đó con à. Ba rất là vui. Nhưng bây giờ thì con kết hôn với con Thơ rồi. Đã có con Thơ chăm sóc con cũng sẽ rất vui vẻ. Đừng sợ nghe con. Con hãy nhớ những lời ba nói hôm nay, ghi nhớ nghe con. Mẹ, cứu con mày. Ba, cứu con mày, con sợ lắm ba. Con sẽ chăm sóc ảnh mà. Giữ mình nha con. Ba ơi, cứu con à, con sợ lắm ba. Cứu con. Thiệt ngại quá, ngại quá. Xin lỗi nha. Chúng tôi tới trễ. Thôi, khoan đúng đi. Đừng khóc, má, lên đi. Anh vỗ đâu anh vậy? Hoài gì? Con dám vỗ hả? Nè, không xấu hổ lắm. Thôi, thôi, dừng đi, dừng đi. Mày bình tĩnh lại đi, đừng khóc. Không khóc nữa, không khóc nữa. Bạn hiếp con đâu. Đợi con trai hứa rồi phải làm chứ. Khóc nữa mà. Trời ơi, đừng có nói bậy mà. Hôm nay đám cưới. Đừng phá hỏng cuộc vui mà. Phá hỏng mà. Phải rồi đó, phải rồi. Con về chánh mà. Đó đây trà cho cô hai uống đi. Đúng rồi, phải rồi, làm cho xong đi. Xong đi. Đúng rồi. Anh nhìn kìa. Làm cho mọi người nhìn mình như vậy, anh kỳ thiệt á. Kỳ quá. Đánh em trả luôn. Cô đẹp lắm. Cô là bạn gái trước kia của tôi đó. Trời ơi, biết phải không? Vừa thôi. Vợ của tôi nè. Dạ, cảm ơn cô Nhi nhiều. Cô Nhi à, tới giờ chúng ta vô trỏng rồi đó. Thôi khỏi về đi. Thôi về. Thôi về. Thôi về. Thôi về. Thôi về.